Sáng sớm, Di quản ký túc xá đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm WeChat. Có một anh chàng giao hàng vừa đột nhập vào ký túc xá. Mọi người chú ý an toàn, phải khóa cửa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Trong nhóm một trận ghét bỏ, nói dì túc quản làm ầm ĩ, nói anh trai giao hàng tận tâm. Ngay sau đó dì túc quản lại bổ sung một câu: camera giám sát bắt được anh trai giao hàng cầm dao trong tay. Gói thông tin. Điện thoại của tôi chuyển sang ứng dụng giao hàng. Trên trang đặt hàng cho thấy anh ta cách tôi 15 mét. Tôi hối hận chắc đi được. Tại sao nửa đêm lại nghiện đồ ăn? Nhất quyết cứ muốn đồ ăn cay nóng. Bên ngoài cửa có tiếng bước chân dồn dập, từ nhỏ đến to. Gõ cửa vang lên. Xin chào, đơn hàng của bạn đã đến. Trái tim tôi còn đập mạnh hơn cả tiếng gõ cửa. Bây giờ là kỳ nghỉ. Trong ký túc xá chỉ có mình tôi. Cả ký túc xá có rất ít người. Để dễ quản lý gì quản lý ký túc, mới kéo vào một nhóm WeChat này. Biệt danh của mọi người cũng được đặt thành số phòng. Tôi là 408, tôi không trả lời bên ngoài. Giả vờ không có ở đây, đồng thời nhờ giúp đỡ trong nhóm WeChat. Nhân viên giao hàng đến cửa nhà tôi rồi, đang gõ cửa. Trời ơi, đừng mở cửa. Gọi cảnh sát đi, người cũng đến cửa rồi. Bây giờ gọi cảnh sát không kịp. Mọi người đừng hoảng sợ. 408 đừng mở cửa, ta sẽ qua ngay. Nhìn thấy câu trả lời của dì, tôi vừa yên tâm, sẵn sàng tiếp tục giả vờ. Ký túc xá không có ai. Chuông điện thoại đột nhiên vang lên, là nhân viên giao hàng. Tôi quên tắt tiếng. Âm thanh không lớn, nhưng anh trai giao hàng bên ngoài chắc chắn có thể nghe thấy. Tôi kết nối điện thoại, giả vờ như một giọng nói lười biếng không thức dậy. Tôi đang ngủ, đặt đồ ăn ngoài cửa là được. Ngoài cửa im lặng một lát. Anh trai giao hàng nói trên đường đến thì súp bị đổ. Tốt hơn bạn nên ra ngoài xem một chút đi. Nếu không ăn được thì hoàn lại tiền cho bạn. Tôi không có nửa điểm do dự trả lời không sao. Tôi có bát riêng, không hoàn lại tiền, cũng sẽ không đánh giá xấu cho bạn. Người ngoài cửa vẫn kiên trì. Canh nóng bị lạnh có thể bị tiêu chảy. Tốt hơn bạn nên ra ngoài xem một chút đi. Bên kia càng kiên trì. Trong lòng tôi càng hoảng. Tôi chưa từng thấy nhân viên giao hàng chủ động hoàn lại tiền ngay cả khi giao hàng lạnh. Tôi trả lời dứt khoát, tôi có nồi có lò 6 sóng. Tự làm nóng được. Nếu anh không đi nữa, tôi đánh giá xấu rồi. Nghe đánh giá xấu, bên kia vội vàng trả lời được rồi. Tôi đi đây, giao hàng để ở cửa rồi, đừng đánh giá xấu. Nói xong, ngoài cửa truyền đến một loạt tiếng bước chân đi xa. Tôi đã không đi lấy hàng ngay lập tức, chờ khoảng 1 phút. Đầu tiên là đến trước cửa nhìn vào mắt mèo quan sát. Tầm nhìn toàn màu đen. Không nên chứ. Mặc dù hành lang là đèn điều khiển bằng giọng nói, không sáng khi không có ai, nhưng hai đầu cuối hành lang có cửa sổ. Không đến mức không có chút ánh sáng nào. Cảm giác này giống như bị chặn bởi một cái gì đó. Tôi vừa nghĩ đến việc bị chặn này thì đột nhiên biến mất. Thông qua mắt mèo, trong môi trường tối tăm xuất hiện một bóng người. Bóng người mặc quần áo giao hàng, một tay cầm đồ ăn, một tay cầm dao. Tôi gần như hét lên. Bởi vì đèn không sáng, không nhìn thấy hình dạng cụ thể của nhau, nhưng mắt anh ta nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Hệ thống cửa chống trộm trong ký túc xá của chúng tôi rất bình thường. Từ bên ngoài không nhìn thấy bên trong, nhưng thông qua cửa, bạn có thể thấy có ánh sáng trong nhà không? Đèn trong ký túc xá luôn sáng. Từ bên ngoài sẽ nhìn thấy ánh sáng trong này, nhưng khi tôi nhìn ở cửa, từ bên ngoài nhìn cửa vào là tối. Bên kia biết tôi đang canh cửa. Tôi vội vàng nói, anh không đi nữa, tôi sẽ báo cảnh sát. Nhân viên giao hàng không vội, cúi xuống và đặt đồ ăn ngoài cửa. Sau đó dán cơ thể thì thầm ngoài cửa. Lấy hàng sớm nhất có thể, cho dù ai gõ cửa cũng đừng mở. Nói xong nhân viên giao hàng để đồ lại rồi rời đi. Chân của hắn hình như có vấn đề, đi bộ khập khiễng. Hắn đi rồi, nhưng mắt tôi không dám rời khỏi cửa. Vẫn giữ trạng thái căng thẳng, nhìn chằm chằm vào bóng tối bên ngoài qua cửa. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông, tôi nhìn qua nhóm WeChat. Tôi vừa nhìn thấy người giao hàng ở cổng vào. Có thể lấy đồ rồi. Cho đến lúc đó, dây thần kinh của tôi mới thư giãn. Muốn đánh máy trả lời 402, nhưng tay đều run. Tạm thời từ bỏ. Mở cửa lấy hàng bên ngoài càng không thể. Không phải không tin 402, chỉ là vì bắt cảnh nóng mà mạo hiểm thì không được. Lúc này nhóm WeChat lại có tin tức mới. Tôi thấy dì quản lý lên rồi. Đừng lo lắng. 413 ký túc xá cạnh hành lang. Có người lên đây có thể là người đầu tiên nhìn thấy. Trái tim treo lơ lửng của tôi cuối cùng cũng buông xuống. Dì quản lý ký túc xá thường quản lý chúng tôi rất nghiêm ngặt, đặc biệt có trách nhiệm và đáng tin cậy. Có gì bảo vệ,
Chưa từng có cậu bé nào vào ký túc xá. Ngay cả nam đạo diễn muốn vào cũng phải nhờ dì. Như đêm nay, đó là lần đầu tiên anh trai đó xông vào. Tôi vội mở cửa, chuẩn bị giải thích tình hình với dì quản lý ký túc xá, đi theo hướng hành lang. Tôi thấy hình bóng dì quản lý ký túc xá liên tục đến hành lang tối. Dì không hề dậm chân hay đánh thức đèn điều khiển bằng giọng nói. Sau khi nhìn thấy tôi, dì đột nhiên tăng tốc độ chạy nhanh lên. Tay chân không phối hợp lắm khi chạy nước đại. Ngay lúc này, điện thoại của tôi bị sốc. Tôi mở WeChat. Lần này là 413 nói chuyện riêng. Trạng thái của dì quản lý không ổn. Đừng mở cửa cho dì ta. Hắn cầm reo trong tay, máu trên dao. Huyết áp của tôi tăng vọt. Nhanh chóng khóa ký túc xá, đóng mạnh cửa ký túc xá và khóa lại. Một lát sau tiếng đập cửa vang lên. Dì quản lý không phải đang gõ cửa, là dùng nắm đấm đập cửa. Tôi vội vàng trả lời dì. Đừng gõ nữa, tôi là Lâm Tiểu Thanh. Giao hàng lấy được rồi, tôi không bị thương. Tiểu Thanh nghe thấy tôi nói. Dì quản lý bên ngoài hơi dừng lại, không đập cửa. Tôi nhân cơ hội xem dì quản lý qua mắt vẻ mặt có vẻ đau đớn. Tôi nhận ra dì đang dựa vào thanh chắn cửa, đặt tay phải ra sau lưng. Động tác của dì rất nhanh, nhưng tôi vẫn thấy rõ. Giống như 413 nói, tay phải của dì quản lý cầm một con reo. Dì không gõ cửa nữa, mà là ở ngoài cửa nói Tiểu Thanh. Mở cửa ra, dì phải tận mắt nhìn thấy cháu an toàn mới yên tâm. Tôi vội trả lời dì. Con ổn. Giao hàng tôi cũng nhận được rồi, anh trai giao hàng vừa đi sang phải rồi. Dì gõ cửa. Giọng nói có vẻ trách con. Mở cửa là thuận tiện. Làm sao tôi biết được? Kẻ xấu đã bắt con và trốn trong ký túc xá của con thì sao? Các con đều là trẻ con trong mắt dì. Sự an toàn của con là điều quan trọng nhất. Lời nói này xong, tôi nghĩ dì quản gia quen thuộc đã trở lại, thắp sáng một cặp suy nghĩ cho chúng tôi, nhiệt tình và nghiêm khắc. Nhưng tôi vẫn không thể mở cửa, phải qua được đêm nay. Ban ngày tôi tìm dì quản lý xin lỗi, bây giờ cũng không được mở. Dì, người xấu không vào phòng con. 402 có thể chứng minh hắn tận mắt nhìn thấy anh trai giao hàng rời đi, ngay bên phải hành lang. Chân hắn hình như có vấn đề. Dì ơi, bây giờ dì vẫn có thể đuổi kịp. Ai biết, dì căn bản không có ý định đuổi theo anh trai giao hàng, cứ ở trước cửa phòng tôi. Vậy dì cũng phải vào trước để hỏi rõ tình hình. Điều này là vì sự an toàn của con. Mở cửa cho dì, nếu không sẽ trừ điểm cho ký túc xá của con. Trong phòng tôi không có người xấu, tôi cũng an toàn. Hướng trốn thoát của anh trai giao hàng cũng được đưa ra. Tại sao dì quản lý vẫn khăng khăng muốn vào ký túc xá của tôi? Trực giác của tôi nói với tôi, dì quản lý chắc chắn có vấn đề. Tôi chỉ có thể kiên quyết trả lời dì. Bây giờ là nửa đêm rồi, con không có nghĩa vụ phải mở cửa, cũng đe dọa trừ điểm. Đừng nói gì trừ điểm là không hợp lý, cho dù trừ thêm điểm cũng không quan trọng. Ai biết lúc này vừa rồi, dì lo lắng đột nhiên im lặng, qua mắt mèo. Dì cúi đầu, tôi quan tâm đến con. Sao con không hiểu gì cả? Đổ lỗi cho dì. Tất cả đều trách con, tất cả đều trách con nửa đêm nhất định phải gọi đồ ăn mang đi, để kẻ xấu vào ký túc xá. Ngươi sẽ bị trừng phạt. Ngươi sẽ bị trừng phạt. Giọng của dì từ nhỏ đến lớn, cuối cùng trong giọng nói có vẻ hung dữ. Trong lúc nói chuyện đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn về phía cửa kiểm soát. Hắn đặt mắt lên gương, đôi mắt đỏ ngầu, nhìn thẳng vào mắt tôi. Hành động này của dì làm tôi liên tục lùi lại. Mặc dù dì lại dùng sức đập cửa 2 lần, bắt đầu cười. Phạm sai lầm và từ chối chấp nhận hình phạt. Ngươi nghĩ rằng ta không có cách nào? Đứa trẻ ngốc nghếch, ta là quản lý ký túc xá rồi. Tôi có chìa khóa của mọi ký túc xá trong tòa nhà. Cho tôi xuống lầu lấy. Tôi sẽ lên đây ngay để trừng phạt cô. Nghe lời dì, thần kinh tôi như nổ tung, không nói nên lời. Ngay lúc này, tin tức mới đến từ nhóm WeChat. Có người ở đây. 408 thật ra vừa rồi tôi cũng đặt hàng mang đi. Anh trai giao hàng đến cửa nhà tôi rồi, hắn không đi thì sao? 408 làm thế nào bạn vừa đuổi bà ta đi? Tôi không chỉ không thể giúp hắn ta, bản thân cũng khó bảo vệ. Ngay lúc này, dì nội chú bên ngoài đã rời đi rồi, vừa đi vừa nói về người giao hàng đó. Đừng để tôi bắt được, còn có bạn học trên lầu nữa, nửa đêm gọi đồ ăn mang đi cũng phải chịu phạt. WeChat lại có tin tức mới, nhưng lần này là một nhóm nhỏ của C3. Trong nhóm trừ tôi, ngoài ra còn có 402, 413, 508. Ở bên trái và bên phải của ký túc xá của tôi, có cầu thang ở cả hai bên 402 và 413. Tình hình tối nay không bình thường. Anh trai giao hàng có vấn đề, dì quản lý cũng có vấn đề. Nhóm nào chúng ta ồn ào lẫn nhau. Thông qua kiểm soát truy cập, tôi vừa thấy dì nội chú đi rồi. Chắc là lên lầu rồi. Dì quản lý có vấn đề. Vậy tôi phải làm gì? Dù sao thì ai gõ cửa cũng đừng mở.
508 bạn dự tin, tôi sẽ gọi cảnh sát ngay bây giờ. Chờ một chút, chúng tôi chỉ nghi ngờ thôi. Không bị hại. Cũng không có bằng chứng. Báo cảnh sát giả là phạm pháp, tôi không nói nên lời. Hai người này là học sinh tiểu học sao? Ngay lúc này, nửa ngày không nói chuyện, 402 đã nói rồi. Tôi vừa báo cảnh sát xong rồi. Cảnh sát sẽ đến đây trong 10 phút nữa. Bây giờ an toàn là quan trọng nhất. Tôi thở dài. Trái tim luôn treo cuối cùng cũng buông xuống. Bình tĩnh, tôi đã phân tích tình hình một thời gian ngắn. Cửa ký túc xá bị khóa. Có mấy chị em thông qua kiểm soát truy cập để trao đổi tình hình bên ngoài. Đã báo cảnh sát. Mặc dù dì quản lý có chìa khóa ký túc xá của chúng tôi, nhưng bà ta đuổi theo anh bán hàng. Tạm thời sẽ không thể quản lý chúng tôi. Lúc này úy chắt lại chứng minh một chút. Tôi nhìn điện thoại. Là 402. Trò chuyện riêng tư. Bạn có thấy 413 và 508 có vấn đề gì không? Trái tim vừa đặt xuống, bởi vì câu nói này lại bắt đầu hoảng sợ. Vội vàng đánh máy nhớ lại, có phải vì họ vừa không đồng ý báo cảnh sát không? Chắc là nhát gan không dám. Điều này không thể kết luận họ có vấn đề. Không chỉ thế, khi nhân viên giao hàng cho bạn, nó đi qua bên tôi thấy trong tay anh ta chỉ có một phần đồ ăn mang đi. Sau khi gửi cho bạn, chắc là trong tay hắn không còn đồ ăn mang đi nữa. Không có giao hàng, vậy tại sao nhân viên giao hàng lại đi 508? Lúc đầu 508 cũng không nói là hắn ta đặt hàng mang đi, hắn nói dối. Và khi nhân viên giao hàng rời khỏi chỗ bạn, không đi qua bên tôi, đó là đi từ hướng 413. 413 hẳn là thấy nhân viên giao hàng tay không mới đúng, cho nên 413 biết 508 không đặt hàng mang đi, lại là 413 kéo 508 vào nhóm, cho nên hai người họ biết nhau. Và tất cả đều có vấn đề. Còn có 508 vì không có đặt hàng mang đi. Tại sao nhân viên giao hàng lại đi 508? Nhân viên giao hàng 413, 508, ba người họ rất có thể quen nhau. Hắn nói như cái lưỡi. Tôi đã không phản ứng. Tôi cầm điện thoại trong một tay đặt trên thái dương. Muốn giữ cho suy nghĩ của mình rõ ràng. Theo dòng suy nghĩ của 402 nhớ lại tình huống vừa rồi. Nhân viên giao hàng một tay cầm đồ giao hàng, một tay cầm dao, hình như thật sự chỉ có một phần đồ ăn mang đi. Ngay lúc này, tin nhắn của nhóm 413 lại đổ chuông. Anh trai giao hàng bị dì ký túc xá dì sợ hãi bỏ chạy, nhưng dì quản lý không đi trước cửa phòng tôi. Dì cố bắt tôi mở cửa. Tôi phải làm gì? Đừng mở cửa. Bây giờ đã báo cảnh sát rồi, chờ cảnh sát. Tôi và 402 lần này không nói chuyện. Chúng tôi không tin vào 508 và 413. Đối với tình hình hiện tại cũng không có cách nào. Nhưng ngay sau đó, 508 lại nói chuyện rồi, dì quản lý đi rồi. Hắn nói muốn xuống dưới nhà tìm chìa khóa, sau đó đến với bạn. Tôi loạn rồi, 508 nói dì giám hộ đang ở cửa nhà hắn ta. Giờ ký túc xá dì rời đi. Hai tin nhắn chỉ cách nhau 30 giây. Làm sao hắn ta làm được nhanh như vậy để đuổi dì quản lý đi? Quan trọng hơn là, mục tiêu tiếp theo của dì quản lý vẫn là tôi. Mặc dù tôi đang ở tầng 4, nhưng với thể lực của dì quản lý, xuống tầng 1 lấy chìa khóa rồi lên, chậm nhất là 5 phút. Ngay lúc này, 413 nói chuyện riêng với tôi, gửi tin nhắn trong khi dì quản lý vẫn chưa đến. Không cần, bạn đến ký túc xá của tôi đi. Rất nhiều ký túc xá, dì sẽ không tìm từng cái một. Tôi nghĩ đến phân tích vừa rồi 402, từ chối lời mời của 413. Sau đó 402 lại nói chuyện riêng, tôi đến ký túc xá của tôi đi. Dì quản lý không đoán được, hai chúng ta cũng có người chăm sóc. Tôi rất xúc động trước lời mời của 402. Tôi sợ quá. Tôi không biết phải đối mặt thế nào, dì nội chú sắp tới. Nhưng lúc này, 413 lại một lần nữa nói chuyện riêng với tôi. Cẩn thận 402. Tôi nghe nói dì quản lý là dì của 402. Nếu dì chủ nhà gặp nguy hiểm, vậy thì cô ấy cũng có thể có vấn đề. Tôi vừa mới đánh máy chuẩn bị nói với 402 đến chỗ hắn ta. Chỉ thiếu 2 lần để gửi thôi. Tay đột nhiên dừng lại. Não trống rỗng. Tôi bình tĩnh một mình khoảng 1 phút. Từ chối lời mời của 402. Trong thực tế của tình huống không rõ ràng, tôi chỉ có thể tự cứu mình. Dường như là tối nay sợ hãi quá nhiều. Đầu óc tôi bắt đầu không còn rối loạn nữa. Hành động. Đầu tiên tôi khóa cửa chống trộm ở mức cao nhất. Lấy chìa khóa phòng ngủ ra, cắm vào lỗ khóa từ bên trong. Như vậy bên ngoài mặc dù có chìa khóa cũng không mở được cửa. Trước đây có một lần bạn cùng phòng ngủ trong ký túc xá khóa cửa. Chìa khóa để ở lỗ khóa bên trong cửa. Mấy người chúng tôi cầm chìa khóa không vặn được. Sau khi cắm chìa khóa, lấy một con dao trái cây từ ký túc xá. Chờ đã. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, tôi lại sắp xếp lại mối quan hệ nhân vật. Anh trai giao hàng, 508, 413 có thể là một nhóm. 402 và dì quản lý có thể là một nhóm. Mặc dù tôi không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, nhưng theo phé hiện tại, dì quản lý không mở được cửa nhà tôi, chắc là sẽ đi 508. Tôi có một con gieo trái cây trong tay, chỉ là chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Khoảng 5 phút nữa, tiếng bước chân vang lên, tiếp theo là tiếng đập mạnh cửa.
Di quản lý lên tiếng cảnh cáo cuối cùng. Lý Tiểu Thanh cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Tự mở cửa chấp nhận trừng phạt. Giọng nói của tôi, không sao đâu gì. Mặc dù không biết tại sao gì lại trở nên như thế này, nhưng con không phạm sai lầm, con cũng sẽ không mở cửa. Bùm! Ngoài cửa vang lên tiếng va chạm kim loại nhẹ. Người quản lý đã lấy chìa khóa. Cô chủ, bên kia có một cái móc chìa khóa đặc biệt lớn. Tất cả chìa khóa của tòa nhà đều ở đây, trên một chuỗi chìa khóa. Nhưng tôi không sợ hãi khi nghe thấy âm thanh đó. Bởi vì nó chứng minh, quản lý không chỉ lấy chìa khóa của tôi, trong đó có 508, sẽ không chốt ở chỗ tôi. Sau đó, nếu cắm vào tiếng khóa cửa, âm thanh điên cuồng chuyển động không có kết quả liên tục vang lên. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa ký túc xá, tâm trạng bình tĩnh và căng thẳng dâng trào trong lòng. Bên ngoài có con ngựa gỗ của dì quản lý. Cô gái à, tôi thấy cô thật sự không muốn sống nữa. Không mở cửa cũng được. Chặn lỗ khóa lại. Ta không chỉ muốn trừng phạt ngươi, còn phải để thằng nhóc không tuân theo quy tắc của mày bị đánh nữa. Súc sinh không bằng. Chỉ là một tiếng chân đá mạnh vào cửa ký túc xá. Mặc dù tôi tin rằng dì quản lý cửa này không thể đá hỏng, nhưng vào nửa đêm, cánh cửa bị đá ra một tiếng động lớn. Vẫn lo lắng. Tâm động. Tôi nói với cô ngoài cửa. Vì cửa của tôi không mở được. Tại sao không đi trừng phạt 508 trước? Trừng phạt cô ấy rồi quay lại chơi với tôi từ từ. Tôi tin người quản lý. Dì vừa có thể từ 508 chuyển mục tiêu đến chỗ tôi nhanh như vậy. 508 chắc cũng nói gì đó. Lời nguyền chơi xấu nội bộ. Tôi không có gánh nặng tâm lý. Quan trọng hơn là tôi đã nhìn ra ngoài cửa sổ từ lúc nãy. Cửa sổ ký túc xá của tôi là hướng cổng ký túc xá. Tôi chắc chắn anh trai giao hàng vẫn chưa rời đi. Nếu dì quản lý đi tìm 508, nếu 508 và anh trai giao hàng là một nhóm, vậy tôi là người ngoài cuộc chỉ xem kịch là được rồi. Chắc chắn rồi, sau khi dì quản lý dán một ngọn lửa, một tiếng giận dữ bỏ đi. Theo tiếng bước chân rời đi, nên đi tìm 508. Tôi nghĩ sự thật sẽ sớm xuất hiện. Ngay lúc này, bên ngoài ký túc xá có tiếng còi xe cảnh sát. Giọt nước cùng một lúc, tin nhắn trò chuyện nhóm lại vang lên. Chú cảnh sát cuối cùng cũng đến. Vừa rồi dì quản lý hình như lên tầng 5 rồi. Tôi vừa gọi cảnh sát đấy. Cảnh sát đã gọi cho tôi. Lát nữa đến chỗ tôi tìm hiểu tình hình, mong đợi sự thật. Sau khoảng 5 phút, có tiếng bước chân hỗn loạn trên hành lang. Một nhóm người đến cửa ký túc xá của tôi. Để an toàn, tôi vẫn nằm xuống cửa ký túc xá trước, nhìn tình hình bên ngoài. Đèn âm thanh hành lang sáng lên, có thể cho tôi thấy rõ ràng. Đứng phía trước là hai cảnh sát mặc đồng phục. Dì quản lý đứng bên trái họ, mặt không còn ác nữa, trở lại vẻ ngoài hiền lành và nghiêm túc bình thường. Anh trai giao hàng đứng bên phải cảnh sát, vẫn là bộ đồ mang đi đó, hơi cúi đầu, giống như đứa trẻ phạm sai lầm không còn đáng sợ nữa. Phía sau họ là hai cô gái. Đó là 402 và 508. Một trong những cảnh sát bắt đầu gõ cửa. Tình hình bạn học chúng tôi đều hiểu rõ rồi. Cần giải thích với bạn. Ngoài ra, để đảm bảo an toàn cho bạn, hãy mở cửa cho chúng tôi xem. Mặc dù tôi vẫn còn sợ hãi, nhưng không lo lắng về danh tính của hai cảnh sát. Dưới lầu là xe cảnh sát, họ mặc đồng phục, với thẻ cảnh sát, và những người phía sau họ. Nếu họ thật sự đều là người xấu, để đối phó với tôi cũng không ngăn được. Tôi mở cửa phòng ngủ, 402 đến trước và nói với tôi đừng lo lắng. Mọi thứ đã rõ ràng. Là hiểu lầm, là tôi báo cảnh sát. Vì vậy, tôi ở đây, bạn và 508 bị ảnh hưởng, cho nên cũng phải ra mặt giải thích cho các bạn một chút và xác nhận sự an toàn của bạn. Ánh mắt nghi hoặc của tôi nhìn về phía dì nội trú một bên và anh trai giao hàng, hai kẻ nguy hiểm tối nay. Cuối cùng lại nhìn cảnh sát, nói ra câu hỏi trong lòng một cách hào phóng. Anh trai giao hàng cầm reo vào ký túc xá, nhất quyết muốn vào ký túc xá của tôi và 508. Còn có dì quản lý cũng mang theo reo. Trên reo bọn họ còn có máu. Xin vui lòng cho tôi biết lý do. Cảnh sát gật đầu. Cho đến khi tôi muốn hỏi những điều này, kiên nhẫn giải thích tình hình, chúng tôi đã hỏi riêng rồi. Nhân viên giao hàng này vì là giao hàng đêm khuya, sợ nguy hiểm nên mang theo dao. Còn về máu trên đó, trên đường gặp phải con chó hoang tấn công hắn. Tôi gật đầu. Lời giải thích này tuy thái quá, nhưng khi nào cảnh sát nên đi qua ký túc xá? Không có thương vong. Tôi hỏi tiếp, vậy tại sao không giao hàng xong rồi rời đi? Nhất định phải ở lại cửa tôi và 508 không đi. Lần này là anh trai giao hàng chủ động giải thích. Hắn cứ cúi đầu như thể nó đã phạm sai lầm. Bởi vì trên đường gặp phải chó hoang, giao hàng của bạn bị đổ rồi. Đơn hàng mang đi của 508 đã được mời bởi vì chúng tôi nếu bị đánh giá xấu sẽ bị tôi sợ các bạn khiếu nại. Cho nên, cảnh sát tiếp tục bổ sung. Chúng tôi đã xem hồ sơ đơn hàng của anh ấy rồi. Có đơn hàng của hai bạn học. Tôi gật đầu. Bên cạnh ký túc xá cũng theo sát giải thích. Tôi cũng thấy nửa đêm có người đột nhập vào ký túc xá.
nhất thời vội vàng mới mất kiểm soát cảm xúc. Bạn học, dì xin lỗi con. Nhìn bộ dạng của dì quản lý và ngày xưa không có ý định, nhưng nắm lấy cảm xúc của nhau mất kiểm soát, nắm bắt những lời kích động mà đối phương nói. Không có ý nghĩa gì, tôi hỏi tiếp. Dì ơi, trong tay dì có dao, tôi có thể miễn cưỡng hiểu để bắt kẻ xấu. Nhưng còn máu trên dao thì sao? Tuy nhiên, sau đó, một điều kỳ lạ hơn đã xảy ra.